Xin chào quý vị. Không ai ngờ được, một người đàn ông Việt kiều bước vào khoang thương gia lại bị cô tiếp viên hàng không nghi ngờ, soi mói và đối xử thiếu tôn trọng chỉ vì anh mặc chiếc áo cũ bạc màu. Cô đâu biết rằng người đàn ông trông bình thường ấy lại mang theo một thân phận khiến cả khoang máy bay phải im lặng. Nhưng đó mới chỉ là sự bắt đầu. Cuộc gặp gỡ tưởng chừng thoáng qua ấy sẽ mở ra một hành trình đầy bất ngờ, cảm động và thay đổi cả cuộc đời họ. Liệu sự xúc phạm kia có xóa nhòa đi một trái tim tử tế và liệu điều gì sẽ xảy ra sau đó? Mời quý vị và các bạn theo dõi câu chuyện đầy cảm xúc này nhé. Thưa quý vị và các bạn, người ta thường nói đừng đánh giá một cuốn sách qua bìa của nó. Nhưng có lẽ trong cuộc sống hiện đại, ánh nhìn đầu tiên lại là thứ quyết định cách người ta đối xử với bạn. Một buổi sáng cuối thu se lạnh tại phi trường quốc tế ở tiểu bang Cali, anh Hưng, người Mỹ gốc Việt 48 tuổi, bước chậm rãi qua cổng kiểm soát an ninh với bộ đồ jean cũ và áo khoác kaki sờn vai. Chiếc vali kéo theo sau đã cũ và trầy trụa vì nó đi khắp thế giới cùng với anh. Chuyến đi lần này, anh bay về Nhật để nối chuyến về Việt Nam, lần đầu sau hơn 20 năm xa quê. Chiếc máy bay thương hiệu nổi tiếng của Việt Nam chuẩn bị cất cánh từ Tokyo đến phi trường Tân Sơn Nhất. Anh bước vào khoang thương gia, nhẹ nhàng tìm chỗ ngồi 3A, sát cửa sổ. Đang loay hoay bỏ vali lên cabin thì một cô tiếp viên trẻ, dáng cao ráo, mặt trang điểm kỹ lưỡng bước đến. Anh, cho em xem vé máy bay được không? Anh quay lại, hơi ngạc nhiên. Ủa, tôi làm thủ tục dưới rồi mà, sao giờ lại cần xem lại? Cô gái hơi lúng túng nhưng vẫn giữ giọng đều đều. Dạ, em muốn xác nhận lại, tại có vài người khách ngồi nhầm chỗ. Ánh mắt cô lướt từ đầu đến chân anh, rồi dừng lại ở đôi giày da cũ. Trong đôi mắt trang điểm sắc sảo ấy, ánh lên một chút nghi ngờ. Có lẽ với cô, người ăn mặc như thế này chỉ có thể ngồi khoang phổ thông, chứ không thể bước vào chỗ sang trọng như thế này. Một vài hành khách xung quanh bắt đầu liếc nhìn. Có người thì thầm, cảm giác lạc lõng tràn đến, dù anh vẫn giữ vẻ bình thản. Vé tôi đây, anh Hưng rút từ túi áo vé điện tử, hạng thương gia, tên anh in rõ ràng. Cô tiếp viên xem xong, nhoẻn miệng cười. Dạ cảm ơn anh, em xin lỗi, đây là chỉ là quy trình thôi. Nhưng khi cô định quay đi, một tiếp viên khác, trưởng cabin, bước đến hỏi nhỏ gì đó vào tai cô. Sau đó họ nhìn anh thêm lần nữa, rồi cô gái kia lại nói. Dạ anh Hưng ơi, có thể mời anh đổi qua chỗ 8C được một chút được không? Vì có sự thay đổi nhỏ trong danh sách ghế. Lần này, anh Hưng bắt đầu thấy khó chịu. Tại sao tôi phải đổi chỗ? Tôi đã đặt đúng ghế, tôi ngồi đúng chỗ, tôi không muốn đổi ghế ngồi đâu. Không khí có vẻ căng thẳng hơn. Một vài hành khách khoang thương gia bắt đầu tò mò. Có người lấy điện thoại ra quay lén. Ngay lúc đó, một người đàn ông Nhật mặc vest đi cùng trợ lý tiến đến. Thì ra, đó là một khách VIP, khách VIP được hãng mời và họ muốn anh Hưng đổi chỗ để ưu tiên cho vị khách này. Trưởng cabin nhẹ nhàng nói, anh ơi, thật lòng xin lỗi, đây là khách đặc biệt của hãng, nếu anh có thể đổi. Anh Hưng mỉm cười, nhưng không phải là nụ cười vui vẻ. À, tôi hiểu rồi, tôi mặc đồ cũ nên mấy người nghĩ tôi nghèo, nghĩ tôi không có tiền rồi bắt tôi đổi ghế cho người giàu có, đúng hay không? Không ai trả lời. Anh đứng lên, lấy điện thoại ra, gõ vài dòng tin nhắn, gửi đến một người nào đó. Chỉ vài phút sau, một tin nhắn đến điện thoại trưởng cabin. Cô chợt tái mặt, cô tiếp viên trẻ cũng cúi gặp mặt. Không ai nghĩ rằng người đàn ông giản dị ấy lại là một triệu phú đô la, chủ một chuỗi nhà hàng và công ty đầu tư bất động sản ở California. Nhưng anh Hưng chẳng quan tâm, anh đã quen sống kín đáo, không khoe mẽ gì cả. Một nhân viên quản lý máy bay hôm đó đến trực tiếp xin lỗi anh Hưng. Vị khách VIP người Nhật lịch sự cũng xin lỗi và nói, xin lỗi thưa ngài, tôi không biết, thật vinh dự cho tôi. Anh Hưng chỉ mỉm cười đáp lại, vinh dự thật sự là đối xử tôn trọng với mọi người, không chỉ những người mặc đồ đắt tiền. Suốt chuyến bay hôm đó không ai dám lơ là anh nữa và cô tiếp viên trẻ, người ban đầu nghi ngờ anh, giờ đây chỉ biết lặng lẽ chăm sóc anh chu đáo. 2 ngày sau, khi anh Hưng đến Sài Gòn, trời vẫn còn vương chút nắng cuối hạ.
trong một tòa nhà cao tầng sang trọng giữa trung tâm thành phố. Không khí trong hội trường đang nóng dần lên với buổi họp cổ đông chiến lược của tập đoàn lớn có vốn đầu tư quốc tế. Hàng ghế đầu toàn là những gương mặt nổi tiếng trong giới đầu tư, truyền thông lắp đặt máy quay ở nhiều góc, và hàng trăm nhân viên từ các đơn vị đối tác cũng được mời đến tham dự. Trong đó có một số thành viên hàng không cũng được mời đến. Cô tiếp viên hôm nọ tên Linh cũng có mặt. Trong bộ đồng phục trang trọng, cô ngồi ở hàng ghế phía sau. Đến khi gần cuối chương trình, người MC trang trọng giới thiệu: "Và bây giờ xin mời lên sân khấu vị khách mời đặc biệt, cổ đông chiến lược đến từ Hoa Kỳ, người đã đồng hành cùng chúng ta hơn 15 năm, một người đã truyền cảm hứng cho rất nhiều người Việt trẻ trên thế giới. Xin giới thiệu ông Trần Hưng." Một người đàn ông mặc vest đen, cắt may hoàn hảo, áo sơ mi trắng, cà vạt xanh nhạt bước ra, dáng đi tự tin, ánh mắt sáng và gương mặt thân quen đến sửng sốt. Linh chết lặng, là anh ta, là người hành khách bị yêu cầu đổi chỗ trên chuyến bay hôm trước. Mọi thứ như chậm lại trong mắt cô, tiếng vỗ tay vang dội khắp khán phòng, nhưng trong lòng Linh là một cơn bão xấu hổ và nuối tiếc. Trên sân khấu, anh Hưng phát biểu mạnh mẽ và truyền cảm hứng: "Tôi là người Việt Nam, dù sống ở Mỹ hơn 30 năm, tôi tin rằng sự phát triển không chỉ nằm ở doanh thu mà còn là ở cách chúng ta đối xử với nhau, từ một nụ cười, một ánh mắt, một thái độ khiêm nhường." Cả hội trường như nín thở rồi vỡ òa vì bài phát biểu hùng hồn ấy. Sau buổi họp, Linh đứng ở lối ra, chần chừ không biết có nên lại gần. Khi mọi người đã bắt tay anh Hưng xong và tản ra, cô bước đến, ánh mắt đầy ngại ngùng. "Anh Hưng, em là tiếp viên hôm ở chuyến bay Tokyo Sài Gòn. Em xin lỗi vì hôm đó đã..." Anh Hưng nhìn cô, ánh mắt không còn xa lạ như hôm nào mà dịu dàng, điềm đạm. "Tôi nhớ và tôi chờ cô đến đây," anh nhẹ nhàng nói. Cô ngạc nhiên: "Anh chờ em hả?" "Ừ, vì tôi muốn biết sau tất cả, ai là người đủ can đảm để nhận lỗi. Cô đã đến, điều đó có giá trị hơn tất cả lời xin lỗi nào khác." Linh cúi đầu: "Nhưng tại sao hôm đó anh lại ăn mặc như thế? Tại sao lại không nói rõ danh tính?" "Vì tôi muốn thử lòng, muốn xem các cô tiếp viên ngày nay đối xử với hành khách bằng gì, bằng tâm hay bằng ánh mắt." Linh cười gượng, đúng là cô đã sai khi để vẻ ngoài đánh lừa trái tim mình, sai khi nghĩ người giàu phải luôn lấp lánh kim cương, trong khi anh lại rực rỡ theo một cách riêng. "Cho em một cơ hội để sửa sai được không?" "Cơ hội gì?" "Được mời anh đi uống cà phê như một lời xin lỗi chính thức." Anh nhìn đồng hồ rồi cười: 15 phút nữa tôi có một cuộc họp, nhưng nếu cô chờ đợi đến tối, tôi sẽ mời lại." Tối hôm đó, họ gặp lại ở một quán cà phê tại bến Bạch Đằng nằm ven sông Sài Gòn. Trò chuyện ban đầu có chút gượng gạo, nhưng rồi bật cười khi nhớ lại tình huống trên máy bay. Linh kể về tuổi thơ, về ước mơ bay khắp thế giới. Anh kể về những lần thất bại, về thời trẻ làm rửa chén ở Mỹ, từng đêm thức trắng vì nhớ mẹ ở Việt Nam. Câu chuyện nối tiếp như đã từng thân quen từ kiếp trước. Trong ánh đèn vàng, giữa tiếng nhạc nhẹ nhàng và gió sông thổi mát, một mối nhân duyên lặng lẽ bắt đầu. Mối quan hệ giữa anh Hưng và Linh ngày càng trở nên thân thiết. Họ không chính thức gọi nhau là gì, cũng chẳng dám định nghĩa rõ mối quan hệ ấy. Hưng năm nay gần 50 tuổi, còn Linh mới 28. Cái tuổi mà phụ nữ vừa đủ trưởng thành để hiểu yêu không chỉ là cảm xúc nhất thời, mà còn là trách nhiệm, là tương lai. Hưng bắt đầu có tình cảm với Linh, điều đó quá rõ. Ánh mắt anh mỗi lần nhìn cô đều ánh lên sự dịu dàng, trân trọng. Còn Linh, dù cũng đã thấy tim mình thỉnh thoảng chệch nhịp, nhưng vẫn ngần ngại. Cho đến một buổi chiều mưa, Linh mời anh Hưng về nhà dùng cơm ở quê Long An. Đó là lần đầu tiên anh đến thăm nhà gia đình cô. Mẹ Linh, một người phụ nữ miền Tây chất phác, đón anh bằng nụ cười hiền lành và nồi canh chua nấu với cá lóc ngoài ao. Cả bữa cơm anh Hưng nói chuyện từ tốn, nhường nhịn, không bao giờ ngắt lời ai. Mỗi câu chuyện anh kể, dù là về thành công, đều thấp thoáng bóng dáng của một cậu bé trải qua tuổi thơ nghèo khó, vượt lên số phận để đi đến thành công như hôm nay. Ăn xong, Linh và mẹ còn đang ngồi trò chuyện. Hưng chủ động đứng dậy, thu dọn mâm, rửa từng cái chén, cái đũa trong bếp một cách nhẹ nhàng. Anh không cần làm đâu, để em." Linh bước vào nói. "Không sao đâu, anh làm quen rồi." Từ ngoài phòng khách, mẹ Linh tròn mắt nhìn, lặng người vài giây rồi cười thốt lên.
Đúng là đàn ông Việt kiều, việc gì cũng biết làm, không có ngại rửa chén, không sĩ diện như mấy ông trai phố. Lúc Linh đưa Hưng về, mẹ cô kéo nhẹ tay con gái. Con à, mẹ nói thiệt, người đàn ông mà biết cúi xuống rửa chén cho nhà người ta mà vẫn không mất đi cái khí chất đàng hoàng, thì đó là người đáng để con trao cả cuộc đời. Linh cúi mặt, im lặng, trái tim cô bắt đầu rung lên một nốt khác, nốt trầm, sâu và ấm. Trên đường về, trời lại mưa răm răm. Anh Hưng lái xe chậm rãi, không khí dịu dàng như chính con người anh. Hồi nhỏ, anh từng ngủ dưới mái hiên chợ, từng bị người ta đuổi khi xin cơm thừa. Anh cũng từng làm rửa chén thuê cho tiệm phở, từng gác chân ngủ tạm ở bến xe miền Đông. Nhưng chính nhờ những ngày đó, anh mới biết quý cái bữa cơm, quý cái người cùng ngồi ăn với mình. Linh nghe mà sống mũi cay cay. Người ta nhìn anh bây giờ, thấy đồ vest, thấy ghế thương gia, thấy nhà ở Thảo Điền, nhưng em là một trong số ít người nhìn thấy anh khi mặc đồ cũ hôm đó, và điều đó đối với anh đáng giá vô cùng. Sau buổi tối hôm ấy, mọi thứ giữa anh Hưng và Linh dường như trở nên rõ ràng hơn. Dù chưa ai nói một lời chính thức, họ vẫn đi bên nhau những buổi cà phê chiều, những lần dạo phố cuối tuần, những chuyến từ thiện lặng lẽ ở các vùng quê. Linh dần mở lòng, không phải vì anh Hưng là Việt kiều, không phải vì anh thành công hay giàu có, mà vì cô nhìn thấy một người đàn ông thật sự đủ từng trải để hiểu sự im lặng của phụ nữ, đủ tử tế để không bao giờ ép buộc ai điều gì, và đủ dịu dàng để lắng nghe ngay cả khi cô không nói ra. Một chiều quê bình yên, Hưng về quê Linh chơi. Chỉ là một chuyến thăm vài ngày, không lễ nghĩa gì rườm rà, nhưng anh mang theo một giỏ quà toàn đặc sản miền Tây, thứ mà mẹ Linh rất thích. Sau bữa cơm, cũng như mọi lần, anh Hưng lại xắn tay áo rửa chén. Mẹ Linh ngồi trước hiên nhà, uống trà và cười tủm tỉm. Tôi nói rồi mà, đàn ông gì đâu mà quý dễ sợ, có duyên, có tình mà còn biết rửa chén. Linh đứng bên, chỉ biết mỉm cười, nhưng trái tim cô thì rung lên những nhịp ấm áp quen thuộc. Tối hôm đó, nhà mất điện đột ngột, mẹ Linh thắp một cây đèn dầu cũ. Cả nhà ngồi quanh bàn gỗ trước sân, chỉ có tiếng côn trùng và tiếng gió rì rào. Bất ngờ Hưng đứng dậy, lấy từ trong túi ra một hộp nhỏ. Bác ơi, hôm nay con xin phép bác một chuyện. Mẹ Linh ngạc nhiên, ủa, gì vậy con? Hưng xoay sang Linh, bước đến và từ từ quỳ gối, đặt chiếc hộp trước mặt cô, mở ra. Một chiếc nhẫn đơn giản, không lấp lánh kim cương, nhưng tinh tế và đầy ý nghĩa. Linh ơi, anh thương em nhiều lắm. Anh hứa, anh sẽ luôn là người đàn ông, có thể lo cho em, rửa chén cho em, gấp chăn cho em, lắng nghe em và đi bên em đến hết phần đời còn lại. Đồng ý làm vợ anh, nha Linh. Không gian như ngưng động, Linh đưa tay lên che miệng, đôi mắt đỏ hoe, rơi những giọt nước mắt. Rồi cô khẽ gật đầu, không nói nên lời. Dạ, em đồng ý. Mẹ Linh vỗ tay cười lớn, nước mắt chan hòa với nụ cười. Trời đất ơi, lần đầu tiên mẹ chứng kiến cái cảnh cầu hôn như thế này đó. Nhìn đã thiệt con rể ơi. Được quá rồi, Linh, con ráng giữ cái ông này nha Linh. Đàn ông như vậy, hiếm lắm đó. Cả ba cùng cười, trong bóng đêm, cây đèn dầu cháy nhẹ như ánh sáng của niềm tin, của một khởi đầu bình yên. Chiều buông nhẹ trên bờ sông quê Long An, mặt nước loang ánh vàng, gió lùa nhẹ nhẹ qua hàng dừa nghiêng bóng. Anh Hưng bước chậm rãi trên con đường đất nhỏ ven sông, bên cạnh là Linh, tà áo trắng lặng lẽ bay theo gió. Cả hai im lặng, không cần nói gì, chỉ lắng nghe tiếng gió và nhịp tim thổn thức trong nhau. Một chiếc tàu chạy ngang, để lại vệt sóng gợn giữa lòng sông. Linh nhìn theo thì thầm, anh Hưng, anh thấy không, con tàu kia nó đang đi ra giữa dòng. Anh Hưng gật đầu, ánh mắt dịu dàng. Giống như tụi mình, sau tất cả giờ mới thật sự đi vào hành trình yêu thương. Và rồi, trong khoảnh khắc thanh bình ấy, anh cúi xuống, khẽ hôn lên trán Linh, dịu dàng như chưa từng có nụ hôn nào trên đời tinh tế đến thế. Tình yêu của anh bắt đầu từ một chiếc vé thương gia, nhưng lại tìm thấy ý nghĩa thật sự nơi bờ sông quê mộc mạc này. Tony cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Chúc quý vị và các bạn một ngày mới bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.